Chú ơi cho con 2 cái bánh bao nướng. Trời ơi thơm quá à. Thơm thiệt. Cho con 2 cái bánh khoai môn nữa nha. Trời ơi, Nè. nó nãy hửi là thấy thơm rồi, hửi còn nóng hổi luôn. Nhưng thật. Giòn vẫn ngon vậy. Có trứng cút nữa kìa. Đã quá. Lần đầu tiên em ăn bánh này luôn á, ngon quá à. Đừng nha. Trứng lọc xuống Ngon quá. mắt này ăn cơm. Đi luồn lách qua mấy căn nữa mới tới. Ủa hồi này là hồ gì vậy anh? Hồ đất sét để làm gốm á. Cẩn thận đó nha. Mày mà rớt xuống đây là đem đi nhung luôn á. Thù nít hả? Chứ sao. Đi nãy giờ chưa tới nữa anh. Chắc còn nhiều lò lắm hả? Không. Hả? Để tôi kể cho mày nghe nè. Từ những năm 1850 của thế kỷ thứ 19, theo nhiều tài liệu lịch sử ghi lại, thì người Hoa đã đến đây lập nghiệp. Họ đã xây dựng các lò gốm dựa theo nguyên tắc gió tự nhiên, dọc theo bờ rạch Tân Thới. Gốm lấy thiêu là một sự kết hợp độc đáo giữa kỹ thuật làm gốm Nam Trung Hoa và truyền thống của gốm Nam Trung Bộ Việt Nam. Ai làm trong nghề gốm cũng sẽ biết về tam giác gốm nổi tiếng ở khu vực Nam Bộ. Đó là gốm lấy thiêu, gốm cây mai và gốm biên hòa. Ở thời kỳ Hưng Thịnh, nó nổi tiếng tới mức cứ nói đến gốm Sông Bé, tức là nói đến gốm lấy thiêu. Mặc dù nơi này còn có làng gốm Chánh Nghĩa và làng gốm Tân Phước Khánh. Nói về chất liệu sáng tác thì nghệ nhân gốm lấy thiêu vô cùng tinh tế. Họ đã phối trộn những loại đá có sẵn ở Việt Nam như là đá voi đen Hà Tiên, cát Cam Ranh, tràng thạch Long Xuyên, đất sét Tân Uyên, tạo nên một cốt men vô cùng nặng lửa và sáng bóng tự nhiên. Do người Hoa sáng lập nên lúc đầu thì gốm lấy thiêu theo trường phái Phúc Kiến, về sau là sự tổng hòa của 3 trường phái Nam Trung Hoa. Trường phái đầu tiên là trường phái Quảng Đông. Họ chuyên làm các tượng trang trí, chậu hoa, đôn voi, sử dụng chất men nhiều màu, hoa văn trang trí thường cách điệu và trang nhã. Thứ hai là trường phái Triều Châu. Họ chuyên làm đồ gốm gia dụng như là chén, dĩa, tô và các loại độc bình để cắm hoa. Họ sử dụng men màu xanh, trắng, nét vẽ thì đa dạng và phong phú. Và sau cùng là trường phái Phúc Kiến. Họ chuyên làm các chén đựng rượu, lu đựng nước, hũ viện, sử dụng men màu đen, da lương. Những năm 30 của thế kỷ thứ 20, Bình Dương phát triển gần 100 lò gốm, và trong đó vùng lấy thiêu thì có khoảng 60 lò với khoảng 10.000 lao động. Và theo suốt dòng lịch sử trải qua gần 2 thế kỷ, nghề gốm lấy thiêu đang đối mặt với vô vàn thách thức để có thể tiếp tục tồn tại. Tốc độ đô thị hóa nhanh, thiếu lao động, thiếu địa bàn hoạt động, không cạnh tranh lại với các mặt hàng công nghiệp trôi nổi giá rẻ, nên có rất nhiều lò gốm củi phải đóng cửa hoặc là bị bỏ hoang. Và với tốc độ phát triển kinh khủng của công nghiệp 4.0, ta nghĩ chỉ ít năm nữa thôi, nghề làm gốm truyền thống ở lấy thiêu có thể cũng chỉ còn là một quá khứ đẹp mà thôi. Nên là những gì còn lại của ngày hôm nay là nhờ tâm huyết, lòng yêu nghề không ngừng nghỉ của những người chủ, người thợ gồng mình tồn tại với thời cuộc, với số lượng ít ỏi cho tới chục lò đang cố gắng bảo tồn, gìn giữ từng ngày. Nghe buồn ha. Vậy mình tới trễ rồi ha anh? Cũng không hẳn, ta sẽ cho mày chứng kiến một cảnh tượng hiếm thấy, không phải lúc nào cũng gặp đâu. Cái gì vậy anh? Đó là xây lò. Ủa nó hiếm dữ vậy hả anh? Không phải hiếm với người xứ này, còn dân xứ khác như tụi mình, năm thỏi 10 thì mà tận mắt chứng kiến được. Với lại bây giờ người ta đốt lò điện, lò ga hết rồi, xây lò củi lại càng hiếm nữa. Ồ. Có một điều rất là đặc biệt
Người ta sẽ sử dụng đa phần là gạch sống để xây lò. Gạch sống là gạch gì anh? Gạch sống là gạch chưa chín á, chưa được nung. Nó dễ hiểu, nó chỉ là phần đất được tạo khối thôi. Sau khi xong thì người ta mới đốt nguyên cái lò, lúc đó thì gạch mới chín. Một lò nung nó có thể nung từ 3 đến 5 năm thì sẽ phải sửa chữa một lần, và trên 5 năm thì có thể xây lại mới. Nhưng mà chi phí để xây dựng một lò mới á, cũng không hề nhỏ đâu, lên đến vài trăm triệu đồng luôn. Đầu tư rất là nhiều nhưng mà mọi thứ không hề được đảm bảo đâu. Khoảnh khắc xúc động nhất chính là lúc mở lò. Sau khi nung thì tỷ lệ sản phẩm mà hoàn hảo cũng chỉ chiếm trên dưới 50% thôi. Nghe cực quá. Mặc dù không dễ dàng chút nào, nhưng mà rất nhiều người là thích cách nung củi. Vì nung củi là một nghệ thuật được thực hiện bởi ý nghĩ và tâm huyết của người nghệ nhân làm ra nó. Mỗi tác phẩm đều có vẻ đẹp không ngờ và rất độc đáo. Vượt lên trên tất cả, nó là di sản. Người ta nói rằng chỉ khi nào ra đời từ lò củi, gốm mới nền nã và có hồn, có một đời sống riêng, một chất màu thời gian mà chỉ có lò củi mới tạo nên cho gốm. Wow, nghe nói là thấy khoái rồi. Huống hồ còn được sống trong không gian di sản này nữa. Quá đã. Quỳnh ơi, có ở xưởng không? Ủa mới tới hả? Vô đây chơi nè. Ủa, hay là đang chuẩn bị làm cái gì vậy? Cái này là mình gắn cái chân kê lên. Thì gắn như vậy để mình sẽ trồng được nhiều cái sản phẩm lên nung trong một cái bao nung. Nó sẽ tiết kiệm được cái chi phí, tiết kiệm được nhiên liệu, mà bây giờ thì mình có thể gọi nó là cái sự eco trong cái sản phẩm. Như là mình tiết kiệm cái củi đốt nè. Đây chính là một cái dấu tích của cái thành tựu ngày xưa cha ông mình nghiên cứu để cái sản phẩm gốm nó rẻ tiền, nó dễ đến tay được những người bình dân. Thì người ta dùng cái con kê để kê cái sản phẩm lên. Thì sau khi kê xong á, thì nung ra mình khẽ cái đinh ra. Nếu như mình không kê, mình để hai sản phẩm lên mình nung á, nó sẽ dính hai cái lại luôn. Tại vì cái men này khi chảy ra nó là một chất kết dính. Thì bây giờ mình kê lên thì nó chỉ dính 3 dấu chấm này, mình khẽ nó ra thì nó còn lại 3 cái dấu tích này. Ví dụ như bên Nhật họ có một cái triết lý là triết lý vô thường, cái triết lý wabi sabi của họ. Thì ở Việt Nam mình cũng có cái ý niệm đó, nhưng mà mình không có định nghĩa nó ra, mình không có nói rõ nó ra, mà mình làm trong từng cái sản phẩm. Những cái sản phẩm gốm lấy thiêu ở đây người ta không cố tình làm cho tròn. Nếu như mình để ý kỹ thì những sản phẩm gốm truyền thống của Việt Nam á, người ta không cố gắng làm cho nó thật tròn, mà người ta làm cho nó có những cái độ gọi là tự nhiên, nghĩa là méo nhẹ, dinh nhẹ một chút. Và khi mà mình bán sản phẩm qua Nhật thì đây là cái mà mình hơn họ, mình hơn ở cái ý niệm của mình. Nè, cái lò nó bị gãy ở giữa cho nên là phải dùng những cái hộp này để chống nó lại. Thì đây là cái lò đã nung được hơn 4 năm rồi, cho nên là những cái phần gạch ở đây nè nó chảy ra, nó chảy cái phần thủy tinh ra. Thì thành phần cấu tạo chính của đất đó là Al2O3 và silic SiO. Thì cái silic oxide này á, khi mà nung nóng nhiều lần á, nó chảy, nó kết hợp với cái phần tro lò á, nó tạo nên cái lớp men tự nhiên của cái gạch này. Thì khi mà nung lâu ngày như vậy á, những cái mà ở phía trên nóc này nè, nó sẽ chảy từng giọt xuống, lâu lâu nó sẽ rớt vô những cái sản phẩm gốm, 1-2 cái giọt thủy tinh như vậy, thì sẽ làm nên những cái điểm rất là đặc biệt. Mấy cái lỗ này là để làm cái gì vậy? Những cái lỗ này người ta gọi là lỗ lùn. Lỗ lùn sẽ để bỏ lửa vô, bỏ củi vô đây đốt. Thì cái quy trình đốt lò ở đây người ta sẽ bỏ củi vô dần. Mỗi một căn lò, tức là một bậc thang ở trong lò này sẽ có 2 cái lỗ hai bên, một lỗ ở mặt trước và một lỗ mặt sau. Thì 2 người thợ sẽ cùng lúc phóng củi vô. Và cái phần ở phía dưới này nè, cái phần mà che lại này nè, là gọi là cái bầu lửa. Người ta sẽ nhúm lửa ở đây trong vòng khoảng 12 tiếng, từ nhiệt độ phòng lên tới 1200 độ C. Thì bắt đầu có cái lửa 1200 độ, người ta mới đem lên cái lỗ đầu tiên. Cái lỗ đầu tiên thì gọi là căn 1. Thì từ cái lỗ đầu tiên người ta sẽ chụm cuốn chiếu, tức là chụm một lần 3 lỗ. Cái lỗ cuối cùng mà đủ lửa thì người ta sẽ chụm lên lỗ thứ tư. Cứ lặp lại như vậy cho tới hết
cái lò bao nhiêu căn thì người ta sẽ cuốn chiếu bao nhiêu độ. Thì cái nhiệt độ lửa bên trong người ta sẽ canh bằng mắt thường. Mình nghe lại thì lửa cam thì nó sẽ tầm khoảng 600-700 độ, rồi người ta sẽ chụp lên lửa trắng thì nó sẽ tầm cỡ 1.200, và chuyển sang lửa xanh thì nó sẽ lên 1.400, nhưng mà lò này sẽ chụp tới lửa trắng thôi, xong không qua tới lửa xanh. Thì nhiệt độ trong lò nó sẽ ổn định trong khoảng từ 1.200 cho tới 1.300 độ. Thì những cái hộp ở phía trên cùng này nè, những cái hộp ở phía trên đó là những cái mà nhiệt độ nó thấp hơn, còn những cái ở phía dưới đó thì than nó ủ lại, nhiệt độ nó sẽ cao hơn. Ví dụ những cái hộp ở dưới sát mặt đất như vậy thì nó sẽ là khoảng 1.300 độ, rồi lên tới khúc giữa này là 1.200, 1.250 thì đồ nó sẽ đẹp hơn. Nhưng mà nếu như mà xài á, thì người nhà lò sẽ chọn những cái đồ gọi là đồ ba, là đồ già nữa để xài. Người ta gọi là đồ ba là vì cái màu nó không có đẹp, bằng cái đồ đủ lửa, nên là nó có bền. nó đồ ba là đồ ba theo cái thẩm mỹ. Còn về chất lượng thì nó là những cái đồ rất là quý, tại vì nó chất cứng và chắc. Tùy theo cái vị trí trong lò mà người ta sẽ có những cái cách làm khác nhau. Là mình nung sau này nó thành giống bên kia. Khi mà mình nung thì nó sẽ chín lên nó thành gạch. Là nung lâu nữa thì nó sẽ tự chảy cái lớp men tự nhiên của nó ra. Nó bóng giống bên kia. Mà khi mà bóng thì lò cũng sắp hư rồi, mình lại phải sửa tiếp. Chín thành lá cây. Đúng rồi. Mở ngoặt và đóng ngoặt lại. Ê, đóng gì mà đóng luôn vậy? Mở ra. Chết rồi. Chậm chậm thôi, nướng thôi, làm gì mà bão quá vậy? Nè, tiếp tục như vậy nè. Đó. Đặt cái cõi vô, phải phết. Bọt ba cái lẩu về đó cho lên một tí. Mà hốt mẹ rồi. Bài kia ba thấy được, con hỏi ông nào không mạnh. Không bị bỏ bú ở đó mà. Bà nào? Bà nhậu của tao đó. Bà Hân hả? Ừ. Canh này không phải lúc nào cũng gặp đâu. Bộ hiếm lắm ha. Không phải hiếm, mà là do một tháng người ta mới đốt 1-2 lần. Có khi cả tháng còn chưa đốt nữa. Vậy hả? Tùy vào đơn đặt hàng. Vậy bữa nay mình hên quá ha. Ủa mà này ta đốt đến khi nào anh? 2 ngày 2 đêm. Gì dữ vậy? Rồi nghỉ 1 ngày nữa. Nghĩ cho nó nguội hả? Đúng rồi. Nóng không? Sao? Vậy đi ra.
Đi nhanh đi. Ủa giờ mình đi đâu vậy anh? Tới một nơi rất là đặc biệt, nơi lưu giữ rất nhiều thứ quan trọng. Vậy là gốm lấy thiêu này. Vậy hả? Đi. Xin chào mừng quý khách đến với triển lãm gốm lấy thiêu, nơi lưu giữ những cổ vật có tuổi đời từ vài chục đến hàng trăm năm. Và tôi là Nạt, mời quý khách theo tôi. Nơi đây lưu giữ và trưng bày hơn 2.000 cổ vật của nhiều nhà sưu tầm, có giá trị về nhiều mặt của gốm lấy thiêu xưa và các dòng gốm khác như gốm Hoa Mai, gốm Thanh Lễ, gốm Chợ Lớn, gốm Biên Hòa. Ê cẩn thận nha, ổ lộn, quý khách ngắm thôi, đừng có chạm vào nha. Sao vậy anh hướng dẫn viên? Mắc lắm, hướng dẫn viên không có tiền đền. Những cổ vật ở đây có giá trị từ vài chục cho đến vài trăm triệu, có những món lên cả tỷ luôn. Gì dữ vậy? Nên mày đi nhẹ nhàng nền nã giùm tao một cái. Dạ. Mày biết cái này cái gì không? Cái gì vậy? Cái ống đũa. Cái ống đựng đũa hả? Cái ống đũa treo tường á. Trời ơi, hồi xưa người ta sang quá ha. Quý tộc ghê. Cái này còn quý tộc hơn nữa nè. Cái gì vậy? Cái này là cái bô đi tiểu á. Thiệt hả? Trời ơi, đúng là thời vua chúa có khác. Khác thiệt. Đây là gốm cây mai, đẹp ha. Còn đây là gốm Sài Gòn. Đây là gốm lấy thiêu. Diễn này, cái Sài Gòn đó hả? Đúng rồi. Biết sao tôi biết không? Sao? Quỳnh nói á. Đi. Để ngay dưới giò mày đó. Móc chỉ chở gì? Trời ơi, có chồng nổi dưới mày lấy lẹ thì tao đứng tao mỏi muốn chết rồi Thi. Một cái dưới đây nè. Ở đây nè. Rồi. Tao nói sao mày không làm theo? Bồng ơi, mấy ổng dẹp mày lo cái gì? Mày dột xuống ngay giò mày cho tao. Quá. Đi tao lấy cái trả cho tôi cho. Tới chưa bay? Được rồi. Nghĩ dở đủ từ để xuống cái giò tao, trời ơi. Lấy cao quá. Chị đây đi kìa. Không thôi đi. Mày tránh ra coi tao mẹ bóng tao. Mỗi con là một màu luôn á. Có chứ anh. Wow. Đẹp quá à. Dễ thương quá. Trời ơi, thợ chụm này vừa ý tao quá. Rồi ok rồi. Xoay hồi chóng mặt ghê á. Và cuối cùng, cũng là bước cuối cùng luôn, kiểm tra sản phẩm và cột lại. Cột chén dĩa cũng là một nghề đòi hỏi kỹ năng đó nha. Phải cột chắc, cột đẹp. Coi vậy chứ không dễ ăn đâu. Không dạng tay là làm rất bể như chơi. Em nhìn nãy giờ mà chưa biết cột nữa. Mày ráng nhìn tiếp đi. Mai thằng Quỳnh nó nhận vô làm luôn. Cái nội nè, nhận vô nó chửi chắc luôn. Cái miệng nó vậy thôi chứ tâm nó tốt.
Ê, còn quên này nè. Cảm ơn nhiều nha. Bye bye. Bố cảnh lên chơi nha. Nè, ở đâu? Thiệt hả? Thiệt chứ giỡn gì. Trời ơi, sao trời điên thui hết rồi anh? Ừ, chuyển đen hết rồi. Chị nhanh lên đi. Chạy đi anh, nó mưa rồi, được. Chạy muốn ná thở luôn. Rồi xuống đây đứng chi vậy? Mỏi chân hả? Mưa cũng không có lớn, hay mình về luôn đi anh. Mưa đầu mùa, coi vậy chứ độc lắm á. Mày bệnh tao lo, rồi hai đứa bệnh ai lo? Lâu rồi mới tắm mưa vui vậy á. Ừ, vui thiệt. Mà cũng thấy hơi đói bụng mà. Nhà còn gì đâu ăn, còn có mấy ăn khô à. Anh nấu gì mà ăn không được. Ủa, cái dòng anh đâu à? Chết bà. Chắc rớt rồi. Chắc chạy nãy mày ruộng rớt á chứ rồi. Kệ đi,
Ở trọng còn cả đống kìa. Sợ là cái khác nha. Nấu cơm đi. Ăn đọt nhãn lồng này là tối ngủ ngon lắm nè. Vậy hả? Vậy anh ăn nhiều vô nha. Em thấy tối anh ngủ không có ngon lắm á. Tới không anh? Tới chứ, cầm đi. Trời ơi, hay dữ rồi trời. Trời ơi, coi chừng nha anh. Ôi coi chừng. Ui da. Để hái thêm trái nữa. Thôi được rồi anh. Ủa món gì vậy anh? Đây là món ăn của tuổi thơ. Hồi xưa cha tao hay làm cho tao ăn lắm á. Món này làm sao? Đầu tiên là bỏ bột ngọt nha, rồi đường nè, tiếp theo là tiêu, sau đó là gừng, sau đó là củ hành tím nè, cuối cùng là tóp mỡ. Wow, hấp dẫn quá. Rồi trộn lên hả anh? Không, để nguyên vậy đó. Ủa? Kỳ vậy? Có gì đâu kỳ. Có đồ ăn chưa anh? Chưa đâu, nước chưa sôi nữa mà. Có lửa rồi nha. Thấy thơm rồi đó. Đồ mới rửa cẩn thận đó nha. Xong chưa anh? Xong rồi nè. Ăn thôi. Cho mày cục tóp mỡ nè. Cảm ơn anh. Tóp mỡ miếng giòn. Tô nó vừa gừng ha. Bỏ gừng mà phải không?
Được rồi. Cách mở. Ngon không? Hỉnh còn. Em tưởng đợt những lòng đắng chứ. Ăn này có ngủ thẳng cẳng. Biết rồi, nó qua. Gỏi vô ăn không? Thở đi. Tưởng nhà hàng 5 sao luôn á. Nhà hàng nào bán này? Có á, Ừ. mấy quán bán cơm quê trong Sài Gòn á. À, mà chưa ăn nên không biết. Em ăn mấy lần à. Ăn với bạn. Ủa đó giờ anh nấu em mấy món khô rồi ta? Khô nước cốt dừa, khô nấm tỏi, bữa nay khô chân, Còn thiếu món. khô gỏi xài, khô gì nữa ta? Canh chua cá khô. À, canh chua khô cá đuối. Nói mới nhớ, mốt anh phải nấu em ăn món canh chua trái mận nữa nha. Nhớ dài vậy? Nhớ chứ. Ủa? Sao ăn lẹ lẹ vậy? Tại ngon chứ bộ. Trời ảo. Nói chứ chút em rửa cho. Ngay giỏi dữ trời. Thì anh nấu em ăn rồi em rửa có gì đâu. Chuyện nhỏ như thỏ. Có sao? Bể à. Xin lỗi anh nha. Để rồi thôi, xin lỗi gì. Này không biết dán được không? Sao mà dán được? Phải chừng đứt tay á. Ê, con. Mày ở tao bao lâu rồi? Cũng hơn năm nữa. Sao vậy? Nhanh quá ha. Tao hỏi thiệt mày này nha. Theo tao hoài như vậy, rồi lỡ cả đời này mày cũng vậy hoài sao? Vậy hoài là sao? Là khổ quá hả? Ừ. Đâu có đâu. Đâu khổ đâu, anh thấy vui mà. Được đi theo anh, đi đây đi đó. Đối với em chỉ cần sống cuộc sống bình thường, không cần gì quá to lớn. Những được đi với anh là anh thấy hạnh phúc rồi. Phúc. Xin lỗi mày nha. Sao vậy? Xin lỗi vì tao luôn cọc cằn với mày, hay kiếm chuyện với mày nữa, còn kiếm cớ đuổi mày về Sài Gòn. Nhưng mà tại cái thời điểm tao mất gia đình, tao không biết nghĩ cái gì hết á. Tự nhiên mày đi theo tao, tao không muốn mày bị liên lụy, tao muốn mày khổ, tao không muốn ai khổ hết á. Mình tao khổ đủ rồi. Ban đầu tao khó chịu lắm, nhưng dần dần tao thấy không có mày tao cũng thiếu thiếu.